Bài thơ Nhớ Anh, tác giả Lê Trọng Kim, diễn ngâm Nhật Quỳnh. Nhớ anh, em mãi nhớ anh. Trăm năm em vẫn nhớ anh từng ngày. Nhớ ơi, nhớ lắm bàn tay. Bàn tay săn sóc những ngày có anh. Nhớ ơi, ánh mắt long lanh. Những ngày em mới biết anh buổi đầu. Nhớ ơi, cái miệng mắt môi. Đâu rồi tất cả của tôi? Đâu rồi lời thương, lời nhớ ngàn lời, bao lời âu yếm tuyệt vời lời lo lắng xiết bao, xa nhau một chút nôn nao cả lòng. Trái tim tình rất ấm nồng, cho em mơ ước thỏa lòng yêu say. Ôi là thần tượng em đây, mà em ao ước tháng ngày chờ mong. Em mong lòng được gặp lòng, và mơ một mối tơ hồng tình trao. Nhớ lời anh nói hôm nào, với bao cảm xúc dạt dào tình trao. Em là một cánh hoa đào, càng nhìn càng ngắm càng thêm đậm đà. Em như bức tường hằng ngã, ôi anh thương lắm nõn nà đầy trang. Tay anh ve vuốt tượng đài, hai tay thương khắp những ngày nồng say. Sẽ không xa vắng tượng đài, một giây cũng nhớ một ngày lắm đau. Bây giờ tay ấy đâu rồi, mắt môi xa vắng, tim côi lạnh. Đêm nằm nhớ thuở tình chung, đêm đêm thao thức rưng rưng đôi chồng. Một mình khóc với cô phong, đêm đêm mơ thấy bóng chồng bên. Chợt nhìn thấy gối phủ mềm, trong mơ em đã đắp mềm cho anh. Đâu rồi tay ấy, đâu rồi tay anh vuốt tóc em ngồi trước gương. Hai câu thơ trong bài thơ Nhớ Bàn Tay qua giọng ngâm của nghệ sĩ Thùy Dương. Đâu rồi
tay ấy đâu rồi? Tay anh vuốt tóc em ngồi trước gương, bàn tay yêu dấu tay thương, bàn tay ve vuốt yêu thương những ngày. Những ngày hờn dần yêu say, những ngày ta đã đắm say nhau cùng, bàn tay như đã của chúng, tay anh cùng với tay em chung cùng. Vỗ về âu yếm nhớ nhung, bàn tay cũng nhớ như lòng, hai ta vỗ về âu yếm nhớ nhung, bàn tay cũng nhớ như lòng hai ta. Bây giờ tay ấy đã xa, tóc em vẫn nhớ thiết tha buổi nào. Thịt da như cũng sôi trào, biết bao nỗi nhớ ao ao về tim. Lần tay mấy lượt kiếm tìm, ôi bàn tay cũ lìm đi hôm nào. Còn đây trăm đổi ước chỉ bàn tay cũng dạt dào yêu thương, nhớ thương thao thức đêm trường, tay em còn lại như dương thừa thôi. Đâu rồi một nửa của tôi, rồi một nửa tay tôi vẫn tìm. Đêm buồn lặng chết con tim, tay tôi cứ mãi kiếm tìm tay. Nỗi niềm thao thức đêm dài, lệ rơi ướt gối nghe ai gọi mình, ngập ngừng gõ phím thơ tình, ngập ngừng gõ phím tình, bao nhiêu thương nhớ gợi mình.